Chỉnh ban ngày thành ban đêm có thật sự khó? Thử xem nhé. Đầu tiên, mình có hai lớp. Một là ảnh mình muốn chỉnh, hai là ảnh bầu trời đêm mình muốn ghép. Nhấn vào biểu tượng hình tròn bên dưới và chọn Hue Saturation. Giảm Saturation xuống -48. Chọn vào biểu tượng nhỏ một lần nữa và chọn Photo Filter. Trong mục 3D LUT File, mở ra và chọn Night From Day.cube. Wow, tối rồi nè. Hay không? Mở level để làm tối thêm bức ảnh một chút bằng cách chọn điểm trắng và kéo qua bên trái. Tiếp theo sẽ là phần thay đổi bầu trời nhé. Chọn lớp background, vào Select Sky. Photoshop AI sẽ tự động phân tích và chọn phần trời giúp mình. Quá nhanh phải không? Bây giờ mình chỉ cần mở nền trời mà chúng ta muốn thay thế lên, nhấn vào nút thứ hai bên dưới và xem sự khác biệt. Phần chính đã xong rồi, chúng ta sẽ thêm thắt một chút để cho ảnh thêm lung linh hơn nhé. Mở Curve và giảm phần Midtone xuống cho nền trời tối thêm một chút. Nhớ là phải nhấn vào nút vuông có mũi tên để Clip Mask nó vào phần trời nhé. Nếu không thì tối luôn cả phần căn nhà luôn đó. Mình chỉ muốn tối nền trời mà thôi. Nhóm tất cả các lớp lại và cùng xem lại ảnh trước và sau nào. Có rất nhiều thủ thuật và mẹo hay trên kênh YouTube của chúng mình. Bạn có thể tìm thấy đường link trong hồ sơ nhé. Cảm ơn các bạn.